Hello everyone, welcome back to Miss Hung's lesson today. How do you do? Okay, I'm good too. So now let's start our lesson today with Write-On 6, Unit 3, Lesson 3C, Vocabulary, page 58. Before we start, make sure that you have with you Write-On 6 student's book, Write-On 6 workbook, your notebook, your pen and pencil with you. Now, are you ready? Let's go! Right, so in the previous lesson, we learned how to use countable nouns and uncountable nouns already, right? So before we start, I want to ask you one question. Do you like fries? Okay, và trước khi bắt đầu bài học nhé, thì cô muốn hỏi các bạn một câu, đó là chúng ta có thích ăn khoai tây chiên không các bạn nhỉ? Yes or no? Okay, maybe. So now let's see how we can make fries. Okay, so first of all, what will you do with a potato, guys? Vậy việc đầu tiên chúng ta cần làm với củ khoai tây là gì các bạn nhỉ? Very good. We have to peel it. Mình lột lớp vỏ. Next one, we have to... Yes, we have to slice it. Tức là mình cắt nhỏ nó ra. Okay. Next one, what do we do? Okay, bingo. We have to wash it, right? And the last thing to do is to... Bingo, to fry it. Okay, mình rửa xong rồi thì mình sẽ bỏ vào nồi và mình chiên luôn. Okay, so today we are going to learn about the topic food preparation. Let's go. So first of all, let's look at the first picture. What is she doing in this picture, guys? Rồi, vậy trong bức tranh này thì cô ấy đang làm gì các bạn nhỉ? Very good, cô ấy đang sắc thái một quả dưa chuột, đúng chưa nào? So in English, we have the word slice. Okay, now let's listen. Alright, let's go. Slice. Slice. You got it right. Rồi, cô nhắc lại nhé. Từ slice này có nghĩa là cắt thái. Ví dụ mình có là slice a cucumber or slice a potato. You got it right. Now, next one, number 2. Do you know what she is doing? Yes, okay. Vậy trong bức tranh này thì cô ấy đang gọt vỏ, lột vỏ, đúng chưa nào? So we have the word Peel. okay, again. Peel. Very good. Now number 3, we have the word Grate. Grate. từ grate này nó có nghĩa là bào này hoặc là nạo các bạn nhé. Next one, do you know what she is doing? Yes, very good. She is adding some flavor to the dish, right? Trong bức tranh này thì cô ấy đang thêm một vài cái gia vị vào trong món ăn này, đúng chưa nào? So we have the word Add. Add. có nghĩa là thêm vào. Okay? Next one, she is mixing a lot of things in a bowl, right? Cô ấy đang trộn rất là nhiều thứ ở trong một cái tô thì mình sẽ gọi đó là Mix. Mix. okay? And the next one, we have the word Chop. Chop. rồi, từ này có nghĩa là băm nhỏ rồi các bạn nhé. Thí dụ mình có là chop an onion, băm nhỏ một cái củ hành. Okay? Next one, cô ấy đang khuấy trứng, đánh đều trứng lên. Vậy thì mình sẽ có một từ trong tiếng Anh đó là Beat. Beat. okay? Now let's listen again and repeat all the words. Let's go. Slice. Peel. Grate. Add. Mix. Chop. Beat. You got it right. Rồi, nếu các bạn không đọc kịp thì mình có thể tua lại video để luyện tập thực hành đọc lại các từ này một lần nữa các bạn nhé. Now, you're gonna learn some new words about cooking tools, okay? Bây giờ chúng ta sẽ được học một số từ vựng mới về những dụng cụ làm bếp các bạn nhé. So the first thing looks so familiar. Do you know what it is? Yes, you're correct. It is a knife. So let's check it out. Knife. Knife. Okay. And the next thing, do you know what it is used for? Vậy chúng ta biết cái dụng cụ thứ hai này được dùng để làm gì không các bạn nhỉ? Okay, so maybe we can use it to cook something like soup, right? Vậy thì chúng ta dùng dụng cụ này để nấu những món ăn như là súp này, or maybe canh or cháo, right? Vậy thì đây là một cái nồi, đúng chưa nào? So we have the word Saucepan. okay, again.
saucepan, You got it right. Now, number 3, it looks so familiar too. Do you know what it is? Okay, it's bingo. Đó là một cái chén, cái bát, đúng chưa nào? So we have the word. bowl, bowl, Okay. Now, next one, we have. whisk, whisk, Okay, so what do we use this one for? Yes, very good. We use whisk to beat eggs. Okay, chúng ta dùng cái cây đánh trứng này để khuấy trứng, để đánh trứng, đúng chưa nào? And the next one, we have the word. cake tin, cake tin, Rồi, cake tin này chính là cái khuôn để chúng ta đổ bánh vào, sau đó mình nướng bánh các bạn nhé. Next one, we have the word. grater, grater, So, do you remember the word grate? Okay, it's good. Grate có nghĩa là bào hoặc là nạo, đúng chứ nào? Vậy grater chính là cái dụng cụ để bào, dụng cụ để nạo các bạn nhé. And next one, number 7. We use this cooking tool to fry potato. Okay. Rồi vậy thì cái số 7 này chúng ta dùng dụng cụ này để chiên khoai tây. Đó, vậy thì đó là cái gì các bạn nhỉ? Very good. Đó là một cái chảo để rán, để chiên. So we have the word. frying pan, frying pan, You got it right. Next one, we have the word. spoon, spoon, Okay, và đây là một cái thìa, một cái muỗng, đúng như nào? So now let's listen again all the words and then repeat. Bây giờ chúng ta sẽ nghe lại một lần nữa và các bạn sẽ luyện tập đọc hết tất cả các từ này các bạn nhé. Nếu mình không đọc kịp thì các bạn có thể pause video này lại, dừng video này lại. Okay, let's go. knife, knife, saucepan, saucepan, bowl, bowl, whisk, whisk, cake tin, cake tin, grater, grater, frying pan, frying pan, spoon, spoon. Now, let's do some exercise to make sure that you can memorize and use all the words that we have learned. Okay? Bây giờ chúng ta sẽ làm một vài bài tập nhỏ để chắc chắn rằng các bạn có thể ghi nhớ và sử dụng, vận dụng được tất cả những từ vựng vừa rồi các bạn nhé. In this exercise, you have to match the cooking tools to the correct phrases. Okay? Các bạn cần phải nối những dụng cụ làm bếp ở phía bên trái tương ứng với các cụm từ chỉ chức năng, chỉ mục đích sử dụng của các dụng cụ làm bếp này. The first one we have whisk, nghĩa là dụng cụ để chúng ta đánh trứng, khuấy trứng, đúng chưa nào? Next one we have the word knife, là cái dao, good. Grater là dụng cụ để nạo hoặc là bào. Next one, spoon là cái muỗng, okay? And we have the first phrase, grate cheese. Okay, grate cheese nghĩa là bào phô mai. And B, we have mixed vegetables, nghĩa là trộn. Okay, good job. Trộn rau củ quả các bạn nhé. And C, beat eggs. Okay, tức là đánh trứng, good job. And now D, chop. Do you remember what it means? Rồi các bạn nhớ từ chop này nghĩa là gì không nhỉ? Đó là okay, well done. Chop ở đây đó chính là băm nhỏ, okay? Next one, peel. Peel nghĩa là lột vỏ, là gọt vỏ các bạn nhé. Next one, slice. Slice đó chính là thái hoặc là cắt, very good. And onion là cắt củ hành. You got it right? Now let me do one example for you. The first cooking tool, whisk. So we use whisk to beat eggs, okay? So we have to match one with C, okay? Rồi vậy thì từ đầu tiên là dụng cụ đánh trứng, whisk, thì mình sẽ dùng nó để đánh trứng, chắc chắn rồi. Cho nên mình sẽ nối một với lại cụm từ C các bạn nhé. Now it's time for you to pause the video and do this exercise. Let's go. Now, have you finished? Let's check your answers. The first one, knife. So what is it used for, guys? Very good. It can be used to chop, to peel, or to slice onions. Okay? Rồi vậy dao có thể được dùng để băm nhỏ này,
để lột vỏ, gọt vỏ, hoặc là để cắt, thái củ hành, đúng chưa nào? So we match to with D. Very good. Next one, greater. Obviously, we use greater to grate cheese. Very good. So number 3 goes with A. Alright. And the last one, spoon. So we can use spoon to mix vegetables. Good job. So 4 goes with B. Okay. Rồi vậy cuối cùng thì spoon chúng ta có thể dùng muỗng, dùng thìa để có thể trộn rau củ quả. Đúng chưa nào? Now in this exercise, you have to make sentences using the words below. Okay. Rồi bây giờ trong bài này thì chúng ta sẽ đặt câu và sử dụng những từ cho sẵn dưới đây. For example, number 1, whisk and beaters. So the word whisk is a cooking tool. Vậy ví dụ mình có câu số 1. Vế thứ nhất đó là từ whisk, chỉ một dụng cụ làm bếp. Và vế thứ hai đó là một cụm từ beaters, là đánh trứng. Thì mình hiểu ở đây là một cụm động từ chỉ cái chức năng, cái mục đích sử dụng của dụng cụ làm bếp ở đằng trước các bạn nhé. Vậy nhiệm vụ của các bạn đó là mình phải đặt câu làm sao kết nối được hai vế này lại với nhau. Okay, for example, we have the sentence. You need a whisk to beat eggs. Okay, bạn cần một dụng cụ đánh trứng để có thể beat eggs, là để có thể khuấy đánh trứng. Đúng chưa nào? So, remember that we can use the structure. You need a, and then the cooking tool, and then the verb phrase. So now let's pause the video and then do this exercise. Let's go. Now, have you finished? Let's check your answers. Okay. Number 2, we have the cooking tool, knife, and the verb phrase, chop, peel, or slice onions. So we have the sentence like this. You need a knife to chop, peel, or slice onions. Bạn cần một con dao để có thể băm, gọt vỏ cũng như là cắt thái hành. Okay. Next one, we have number 3, grater and grate cheese. So let's see what we can write here. Okay, let's listen. You need a grater to grate cheese. Nghĩa là bạn cần một cái dụng cụ bào để có thể bào phô mai. Đúng chưa nào? Next one, number 4, let's do it together. Okay, so spoon. So we say you need a spoon. Very good. To mix vegetables. Very good. So the whole sentence is like this. Let's listen. You need a spoon to mix vegetables. Okay, so good job everyone. So now I have one more challenge for you. We have made sentences about how to use knife, whisk, grater, and spoon already, right? So at home, try to make sentences about how the other cooking tools can be used in your kitchen. Okay? Vậy thì trong bài học này, chúng ta đã đặt câu về cách sử dụng của những vật dụng như là knife, whisk, grater hoặc là spoon. Vậy thì về nhà, các bạn sẽ làm cho cô thêm một bài tập nhỏ như sau các bạn nhé. Đó là chúng ta hãy tiếp tục đặt câu về cách mà các bạn sử dụng những vật dụng, những đồ dùng làm bếp còn lại. Chẳng hạn như mình có saucepan. How you use saucepan in your kitchen. Okay, so that's it for today's lesson. Now, to sum up, today we have learned a lot of new words about the topic food preparation and cooking tools. Alright, so we have finished Unit 3, Lesson Vocabulary, page 58. For homework and more practice, please remember to review all the language points that we have learned today. Do the exercise in your workbook, page 30, and access the actualhome.com.vn for further practice resources. That is also the end of today's lesson. Thanks a lot and goodbye!